Mình còn sống à? Ồ, cô còn sống. Ừ. Hả? Ngươi là... Ngươi gì? Tôi biết nó sẽ rất vô duyên nếu tôi tự đợi thấy con dao của cô. Tôi đã đợi cả tiếng đồng hồ để cô tỉnh dậy và hỏi vài thứ đấy. Sao ngươi lại đến đây? Có việc gì nói tuyệt ra luôn đi. Chả là vậy. Có một số thứ, một con dao của tôi bị nổ và một con bị gãy rồi. Cô thấy không? Nên thứ tôi muốn thì là con dao kia. Hả? Ý ngươi là con dao này? Dao của tôi gãy hết trơn rồi. Tôi mượn nó một lát được không? Mượn á? Rất tiếc là không được. Ta khác phe với ngươi. Ta không có nghĩa vụ phải làm theo những yêu cầu của ngươi. Bọn ta vốn đã không thích phe thời gian của các ngươi rồi. Vậy mà ngươi cứ đến đây như nhà của ngươi ấy. Biến đi. Còn không ta xiên cho bây giờ. Tóm lại là không đưa đúng không? Ngươi định làm gì? Đứng im. Đừng im ngay. Không ta sẽ dùng con dao này đâm chết ngươi đấy. Vậy sao? Cô đang run lên rồi kìa. Ta nói đừng im cơ mà. Bộ ngươi bị điếc hả? May là hôm nay tâm trạng tôi tốt nên cô không sao đó. Còn tâm trạng của ta thì không. Ồ. Ôi không, máu của hắn. Nguy rồi, mình khó thở quá. Máu của ta có độc. Ta tưởng người biết đâu rồi chứ. Tên khốn. Cô chỉ bị dính chút độc thôi nên không ảnh hưởng đến tính mạng đâu. Hắn quá mạnh. Kể cả mình có dao rồi cũng không giết được hắn. Không còn nhiều thời gian nữa. Giờ cho xin con dao này nhá. Bye bye. Thì ra cô ở đây. Hử? Này. Hả? Người đang làm cái quái gì vậy? Chỉ mang cơm cho cô chứ làm gì. Ta không hỏi cái đó. Nói mau. Người biết thừa ta là robot sát thủ rồi cơ mà. Sao người vẫn mang cơm cho ta? Hả? Nghĩa là robot không ăn cơm sao? Ta cứ tưởng ngươi thông minh lắm. Ai ngờ lại ngu xuẩn tới mức này. Mặc dù ngươi biết ta là robot nhưng vẫn cố bảo vệ ta là sao? Ta đâu phải con người. Ta thế ngươi biết ngươi không thể thắng được chúng vẫn cứ đau đầu vào. Ngươi không hề liên quan tới việc này. Ngươi không nghĩ là vậy khiến ngươi trở thành mục tiêu bọn chúng sao? Ngươi rốt cuộc muốn làm gì hả? Tôi chỉ bảo vệ địa bàn của tôi thôi. Tôi không giúp người để được trả ơn đâu. Chỉ là quan tâm người ta là điều tôi muốn nên... Nói thật nhé, ngươi biết sao ta phản bội bọn chúng không? Vì chúng biến cô thành robot. Đúng, nhưng còn một lý do khác. Đó là chúng đã làm thay đổi hoàn toàn cuộc đời ta. Giờ ta không thể sống như một con người được nữa. Ta muốn sống bình yên như một con người. Ta không muốn biến thành một con máy chết chóc. Nói nghe buồn vậy. Vừa nãy cô nói cô là robot sát thủ. Đó là lý do ta hỏi ngươi. Ta tưởng ngươi bị ngu không đó. Tôi đã rời khỏi Brookcon rồi mà. Sao cô vẫn tự nhận mình là sát thủ ấy? Vì ta sẽ được tự do, sẽ đi giết người thoải mái. Sao nghe không giống kịch bản? Hả? Kịch bản nào? Hả? Giết người? Nhưng có đâu khác gì bọn chúng. Ừ, ta đâu khác gì bọn chúng. Cái gì cũng khác mà. Nếu không cô đã giết tôi lâu rồi. Cho nên dừng việc giết người lại đi. Nếu không cô muốn sống bình yên thì dừng việc đó lại. Ngươi dám ra lệnh cho ta sao? Tôi không có ý đó. Cô nói muốn sống bình yên mà vẫn nhân tâm cướp đi sự bình yên của người khác à? Cô làm vậy không giống con người đó. Những cô mày vô cảm mới là những thứ không quan tâm cảm xúc của người khác. Cả làng tôi là nạn nhân 18 năm trước lũ đồ tể máu lạnh đã cướp đi tất cả họ mà chả có mục đích gì cả. Đó là lý do tôi phải bảo vệ nơi này bằng mọi giá. Để nơi này không bao giờ bị tấn công nữa. Im ngươi đi, ngươi là chỉ con hay gì mà nghĩ ngu đấy. Bộ mình nghĩ 18 năm trước ta đủ nhận thức để tấn công vào ngươi à? Năm nay ta mới 24 tuổi. Vậy cô chắc chắn đã tấn công là khác phải không? Hả?
Cứu người ta đi. Bà nó ơi. Giờ tới lượt Rão đấy, Rão già. Các người ở yếu xỉu giết Thủ chả ác bố. đâu. Còn đen chúng mày xuống 18 tầng địa ngục không ít tội. Trên đời này kẻ mạnh được, yếu thua. Kẻ mạnh luôn có quyền, yếu thì phải chịu thôi. Được, chúng mày ép ta đi nha. Tôi biết, bởi lúc con là một phe hung bạo nhất thế giới. Không có đã đời đó thôi. Không có muốn sống bình yên như một con người nữa. Tên khốn, mau im đi. Người là ai mà dám nói với ta những điều đó? Nên nhớ giờ ta là robot sát thủ, không phải con người. Không ai coi ta là con người cả. Nếu không ai coi ta là con người, tại sao ta vẫn phải chứng minh điều đó? Tôi không nói điều đó. Robot chỉ là cái tên gọi thôi. Cô vẫn là con người nhưng cô không muốn làm điều đó. Giết người thì sao chứ? Làm như ngươi chưa giết ai bao giờ ấy. Tất nhiên, ta đâu phải cái loại ác độc như cô. Cô giết người vì mục đích gì còn không có đó. Thì sao? Đó là việc của ta. Thì đó, vì thế nên cô mới bị thành ra như này đó. Cô nghĩ cô thoát khỏi Blood Core, nhưng thực tế cô đang làm nô lệ cho cái ác. Cô đã giết hai tên kia một cách dã man. Nó phản ánh được cái ác trong cô Mày, đấy ta đó. nâng cấp đi mà. Không bao giờ ngờ cô là người bảo thù như vậy. Đáng thôi, đời tối như nào do cô lựa chọn hết. Bảo như việc nhà ngươi, ta như này không ảnh hưởng đến việc nhà ngươi à? Tức chết đi được. Mới sáng ngày ra đã ngay kinh thánh. Hắn dám vinh giọng dạy đời mình cơ à? Liệu mình có an toàn khi ở đây đâu dài không? Bọn chúng cũng biết mình ở đây mất rồi. Chết tiệt, nếu như mình rời đi bây giờ thì không còn đằng khác nào nữa. Mình sẽ chết vì đói khát mất. Glorina, Hả? tớ biết cậu khá khó tính, nhưng tớ nghĩ cậu nên nghe hắn. Đó là lời khuyên tốt nhất tớ nói với cậu. Cậu là... Đúng rồi, tớ đây. Cậu nên nghe hắn. Hắn đang bảo vệ cậu vì một vài lý do nào đó ấy. Cái gì? Cậu đang nói quái gì vậy? Làm sao hắn bảo vệ tớ được? Tớ còn mạnh hơn hắn mà. Tớ biết điều đó mà. Nhưng hắn không ngại vướng vào mấy mớ rắc rối của cậu để cho cậu sống bình yên á. Cậu muốn điều đó mà phải không? Tin hắn đi, tớ thấy hắn thật lòng đấy. Ê khoan, thì ra là thế, tất cả chỉ ảo giác. Hắn từng nói quan tâm người khác là điều hắn muốn. Hắn còn mang cơm cho mình nữa. Công nhận là anh ta tốt hơn tớ nghĩ á. Thế á? Cười gì vậy? Thế mà có chị trước mà ghét ổng ấy. Cái gì? Tớ nhớ tớ có đâu có nói thế. Tớ bảo cậu đâu. Tớ bảo ai đó mà. Này đó, ta đi đường này sao? Hồ Cagon rộng lắm. Tớ cũng không biết nữa. Cậu đánh hơi được mà phải không? Không được đâu, ông bị chở bằng xe thay vì đi bộ nên không được. Vậy sao? Giờ chúng ta làm gì? Hả? Ai đó? Cậu không sao chứ? Ai bữa trước chúng mày đánh đến tao làm gì? Là hắn sao? Gọi thì gọi chọn thôi. Tao tên Meiji chứ không phải tên hắn. Maggie, ngươi định làm gì bọn ta? Ngươi không chết do mất máu à? Làm gì ư? Tất nhiên là giết chúng mày để trả thù trội đánh bay mắt của ta rồi. Hắn là ai vậy? Mau nấp đi, Nhi. Nói mau, sao ngươi biết bọn ta ở đây? Còn sao nữa, ba mày ở đây thì chúng mày cũng chỉ biết quanh quẩn ở đây thôi. Quanh đây ư? Vậy ngươi biết chính xác vị trí của ba ta? Chết, rượu bà rồi. Tất nhiên, hắn bị một nhóm tiến sĩ bắt. Bọn chúng định chế thành mấy cái sinh vật robot gì ấy. Nguyên khốn, hóa ra ngươi cùng phe với chúng. Ấy, vậy rồi, ta chỉ biết chúng thôi, ta chả liên quan đến bọn chúng cả. Thế, thì nói vị trí cho bọn ta đi. Im đi, ta không tới đây để cung cấp thông tin. Thật nhục nhã khi thua một lũ con nít như chúng mày. Không trả thù thì không đến nhục đâu cho hết.
Nhưng mà tao đang trong quá trình Ừ. phục hồi, tao không thể dùng máu được. Mà không sao, tao chỉ dùng con dao không giết mày. Ta biết hết chúng mày như nào rồi, độc cũng chả có tác dụng trong trận chiến này. Đó là ai thế? Đáng sợ quá, hắn sẽ giết Đốt mất. Xin lỗi cậu, Đốt. Thật sự tớ không biết nên làm gì cả. Tôi sẽ chiến đấu với cậu. Đừng, trốn đi, cậu bị thương nặng quá. Không sao. Tớ bảo trốn đi rồi mà. Diệp! Ấy ấy, sơ hở kìa. Công nhận ngươi mạnh thật đấy. Sao như nào nữa đây? Tất nhiên, du đốc chúng mày là cái đinh gì đối với Chả phải tao. ngươi đang trong quá trình trị thương sao? Sao ngươi không nghỉ ngơi nhở? Cái gì? Nghỉ ngơi á? Mày bị điên à? Vậy để ta cho ngươi nghỉ ngơi luôn. Ui rồi, hắn vẫn đỡ được. Dầm ba cái trò trẻ con, không còn cách nào đánh được ta đâu. Lạ ha, lần này mày không dùng cái chiêu gì vàng vàng đó nữa hả? Sao? Vẫn muốn chiến tiếp nữa hả? Tao nể cái tinh thần chiến đấu của mày đấy. Nhưng rú ắt con chúng mày không phải đối thủ của tao đâu. Còn lâu, trả lại ba cho ta mau. Gậy đâu mất rồi? Đó rồi, mau tỉnh lại đi. Trời, rần rầy cùng hắn rồi hả? Thôi thì ngất hẹo cho nó nhẹ nhàng. Không, hết cứu rồi. Mình không muốn thấy cảnh đó đâu. Làm ơn, tác giả che vào đi, không vi phạm quy tắc cộng đồng bây giờ. Mẹ, gãy bà dao rồi. Dành con, mày đánh đấy giỏi đấy. Tấu lại, mày muốn chết trước nó chứ gì. Người đứng đúng tàu lắm. Hả? Vũ khí bí mật à? Tiêu con mắt ta rồi. Mình hiểu rồi. Sợ chết khiếp đi à? Lần sau đừng có bảo tao làm mấy cái trò này nữa. Sợ vãi. Robot con này. Chúng biến mất rồi, dám chơi xỏ ta. Chết tiệt, chúng mày có ta cái gì vậy? Đâu hết rồi? Lũ hèn nhát chúng mày trốn đi đâu hết rồi? Cái bọn này tức thật nhá. Tách tìm được luôn đấy. Thiệt tình à? Có vũ khí bí mật thì lôi ra từ đầu đi chứ. Nè, ngươi sao vậy? Ngươi không chết luôn thôi chứ? Nè. Hả? Đó rồi. Còn ai không vậy? Nè, đừng bỏ tớ mà. Đừng bỏ ta ở đây này mà, ta sợ lắm. Cảm ơn đã đặt hàng của chúng tôi. Tháng này ăn đặt nhiều thức ăn hơn trước phải không? Có ai ở cùng anh sao? Chắc chắn có mình to thôi. Hả? Thế sao anh đặt thức ăn gấp đôi tháng trước vậy? Đó đi, việc nhà cậu đắt đâu. À mà cũng cảm ơn. Nhờ Stapo tháng nào cũng hốc nên tôi trở thành giao hàng nhiều nhất tháng rồi đấy. Vui ghê ha. Còn đây về cái quán tết điệt của cậu đi. Tạm biệt nha. Tạm biệt, hẹn tháng sau không gặp lại. Mệt ghê. Chả còn xe đống này vào trọng nữa. Này Slapo. Gorina hả? Mà hình như không phải vì trọng khác. Không phải đâu. Ở đây này, ở đây này. Hả?
Zuhatos. Vậy ngươi là Khoan đi đã. Địa bàn nào? Địa bàn người ở hướng kia mà. Con gái hắn. À không, cô ta là con gái. Chết tiệt, sao mình thu hút gái lắm đấy. Ê nha, bộ tao giống bà già lắm hay gì mà sức cô. Tao mãi mãi tuổi 18. Giờ vào thẳng vấn đề chính này. Slampo à, ta đang tìm kiếm một kẻ lẩn trốn. Hẳn ngươi biết kẻ đó nhỉ? Sao? Nhận ra không? Là Ruina, có nghĩa là cô ta là người của Bloodcore. Rắc rối rồi. Thôi, thì tỏ ta không biết vậy. Ta không biết người này. Chắc không? Thêm cơ hội trả lời nữa này. Không biết. Thật thế sao? Không biết. Hết cơ hội trả lời. Ngươi nên biết điều này đó, Slampo. Ngu ngốc thật. Ngươi không thấy lạ khi ta biết tên ngươi sao? Để ý không? Mũ của Sarak là một cái radio cho phép nghe lén đấy. Nên đó là lý do ta biết tên của ngươi và những kẻ khác mà tìm đến đây. Và ngươi cũng đã vô tình tiết lộ vị trí của Glorina ở đây đó, Chef Slampo. Vậy sao? Ta biết mà, ngươi là người của Bloodcore. Xích tinh. Nhưng ngươi đã hết cơ hội rồi. Biết sao không? Ngài Grigoli nói với ta phải giết ngươi ngay lập tức. Nhưng ta không nghĩ thế. Sở dĩ ta muốn được thể hiện những cái cách giết thật hoành tráng và đẹp mắt. Kẻ khác đau đớn đến chết là một điều ta thực sự thích. Chết một cách nhanh chóng thật sự nhàm chán á. Lampo, ngươi muốn chết như thế nào? Khoan đã, ngươi mà nói tới Grigoli. À nhỉ, Stingzek. Grigoli, ngài ấy là một người vĩ đại. Ngài ấy là người trực tiếp truyền cảm hứng cho những tác phẩm nghệ thuật của ta. Khi ta 13 tuổi, ta đã chứng kiến khoảnh khắc tuyệt vời nhất của đời mình. Đó là màn trình diễn của ngài ấy. Ngài đã từ từ giết hại người dân một cách đau đớn, rồi đốt cháy làng của họ ngay trước mắt họ. Thật là một cảnh tượng đẹp mắt khi chứng kiến nỗi đau của chúng. Trời ơi, ta muốn biến ngươi chết từ từ qua. What the fuck, cái bệnh Valor. Ta không có động tay động chân với con gái đâu. Nhưng nếu ngươi vẫn tiếp tục thì ta sẽ ngăn cản ngươi. Đúng rồi, có ý định tới đây bắt Glorina thì biến ngay đi trước khi ta nổi giận. Nghe ngu xuẩn là sao? Thế cờ, vậy ta sẽ chọn phương án thứ hai. Kỹ năng này không lẽ nào cô là... Nhận ra rồi sao? Ta là Creedy, cánh tay phải đắc lực của thủ lĩnh Grigo Bloodcore. Năm 1930, tác phẩm nghệ thuật mang tên Những tia chảy trên tường đã gây sốt và gây hoang mang sợ hãi cho toàn dân. Ngoài ra còn nhiều tác phẩm nghệ thuật khác mang đến sự sợ hãi và là tác phẩm đề đời nhất của ta. Ta là một sát thủ chuyên nghiệp, sở hữu siêu năng lực tàng hình. Với khả năng này, ta có thể dễ dàng lấy mạng một người chỉ trong tích tắc, nhưng ta thường không làm vậy. Sự đau đớn mới là thứ kích thích. Sẽ thật nhạt nhẽo nếu chúng chết một cách nhanh chóng. Slampo, ta có thể lấy mạng nhau ngay lập tức đấy, nhưng mà tao không làm vậy. Đó là lý do ta tiếp cận nhau. Johnny, được rồi, tao không muốn nghe mấy thứ bệnh hoạn đó nữa. Mạng sống của người khác không phải thứ tâm thần mà ngươi gọi là nghệ thuật đâu. Nghệ thuật phải mang tính nhân văn, chứ không mang lại sự sợ hãi và kinh tởm như thế. Nhóc làm ta thực sự tổn thương đó. Nhóc có biết là ta rất ngoại khoe những cái thứ này không? Tại vì hầu hết mọi người đều chê bai và bảo nó bệnh hoạn á. Yamoaso, mày cũng giết người như tao, thêm còn dám tạo nữa à? Chết tiệt, ta thấy thật khó chịu. Không ai hiểu được tao, không ai hiểu được nghệ thuật của tao, không ai công nhận nó. Không sao cả, quá mệt rồi, mình tao hiểu là được. Tiếng bước chân. Chưa rồi. Đập đi đâu ấy?
Tuyệt vời, tuyệt vời. Nhóc gào thóc to lên đi. Mày sắp hẹo rồi đó con. Con không mau tấn công tao đi. Cô ta đâu mất rồi? Không nghe cái gì cả. Đây này má ơi. Ê, vật lý không hoạt động à? Ê. Đấy. Wow. Nào, gào khóc to lên nữa đi, tao thích lắm. Trời, nhóc có mắt đẹp ghê ha. À rồi, tao có ý này này Slampo. Nhóc biết cái con Bright Worm không? Chị khá thích con đấy đấy. Giờ nhóc cosplay con đấy cho chị nhá. Ê, đừng im coi. Không bao giờ. Không thể nào, đó là quên đi. Sao á ta biết được chỗ này? Nguy rồi, á ta sẽ giết mình mất. Thôi xong, chết mình rồi. Bình tĩnh nào, á ta chưa thấy mình, rồi chạy vẫn còn kịp ấy. Thế là khác vậy. Chú rũ lật kéo nhau đến tụt đây rồi. Này, Hả? người đang làm cái quái gì vậy? Thì mang cơm cho cô chứ làm gì. Ta không hỏi cái đó. Robot. Đúng, nhưng còn một lý do khác. Đó là chúng đã làm thay đổi hoàn toàn cuộc đời ta. Giờ ta không thể sống như một con người được nữa. Nhưng Srampo thì sao? Vì mình tới đây nên hắn mới tấn công đúng không? Chết tiệt, mình không thể bón một mình thế được. Không, Bỏ tay ra, bỏ tay ra đi. Đừng lo, nhóc sẽ sống mãi trong một tác phẩm nghệ thuật của ta. Dừng lại. Thế. Rurina. Đứa nào đây? Hả? Ê, suýt lộ mặt tao. Ô, gì đây? Không cần săn mà con mồi cũng tự dẫn xác đến à? Chảy máu rồi này. Khá nhờ. Chị tưởng mày phải chạy đi chứ, Gorina. Chuyện này là sao? Để bạn lấy thức ăn cho... Thôi được rồi, người thật thảm hại đó, Srampo. Ê, Gorina, nhóc đang ăn cắp tác phẩm nghệ thuật của chị đấy. Tác phẩm chó thế. Nhóc biết thừa rồi mà, đừng giả bộ nữa. Slampo, mau giải thích cho con nhóc này hiểu về nghệ thuật mà ta nói đi. Cả ba chúng ta đều giết người, sao chả đứa nào hiểu ta nói thế? Im đi, ngươi thật dám không? Đúng là ta có từng giết người, nhưng chúng là những kẻ độc ác, tấn công, tàn phá làng của ta. Ta không như ngươi, ngươi thậm chí còn giết trẻ con. Ngươi giết người vì sở thích chứ không phải vì lý do gì cả. Đạo đức giả vậy. Này Gorina, chị không giận nhóc vì nhóc giết Sarah vì Gowit đâu. Chị chỉ muốn nhóc trở về với chị thôi. Nhóc có cùng sở thích với chị mà. Chị không muốn một người như vậy bị giết đâu. Im mồm đi, mụ già hoang tưởng. Hả? Người có tự hỏi ta thấy mấy tác phẩm nghệ thuật của ngươi như nào không? Đáp án là chả có gì hay ho cả. Kinh tởm, nhàm chán, xấu như điên. Bộ ngươi nghĩ ta rảnh để quan tâm ba thứ rác rưởi xàm xí của ngươi ư? Xin lỗi đấy, ngươi thật sự rất phiền phức. Ta chỉ giả vờ thích mấy tác phẩm đó thôi. Tự hào lắm hay gì mà lúc nào cũng khoe thế? Người nghĩ mấy cái đó đẹp nhất thế giới à? Mày, danh con như mày thì hiểu cái quái gì? Mà mày dám nói năng như thế? May cho mày là lệnh của tao là bắt sống nên tao không giết mày được thôi. Chứ không thì mày phải trả ra cho những gì mày nói. Làm hộ phát. Mày còn khiêu khích tao à? Hả? Gì thế này, biến mất rồi. Cẩn thận, cô ta đang tàng hình đó. Hay. Ơi. Hả? Ế, khoan, mình có thể thấy bóng ả ta trong vỏn vẹn 1 giây. Hiểu rồi, là khói. Khói có thể giúp mình thấy ả ta tàn hình. Hả? Không thể nào, nó nhìn thấy mình á.
lợi dụng khói từ vụ nổ để nhìn ra mình. Tệ quá. Nó phát hiện ra cách khắc chế mình rồi. Chết, vẫn chưa đạt. Chặn mất rồi. Trời, suýt lộ mặt tiếp. Glorina! Glorina, chị không giết chết nhóc được vì lệnh của chị là bắt sống nhóc về. Giờ cho nhóc lựa chọn đó, chị không muốn làm hại nhóc đâu. Đầu hàng đi, đừng để đến lúc chị đánh cho trọng thương. Sợ quá cơ. Đủ rồi đó. Glorina, chị có cái này muốn đưa cho nhóc này. Cái gì? Hả? Nhóc nhận ra ai ngay lập tức luôn hả? Đó là Rican. Là cậu ấy. Người đã làm gì cậu ấy? Cậu ấy còn sống không? Từ khi nhóc bỏ trốn, vì giúp nhóc nên cậu ta bị Kriko Hả? mang ra xử tử rồi. Và bay màu rồi. May mắn là chị đã phác họa kịp bức tranh trước khi bé đó hẹo nên là giờ nhóc giữ cái này coi như kỷ niệm nhá. Hơn nữa, chị vẫn phải đưa nhóc về theo lệnh Kriko nên ngoan ngoãn nghe chị về nhanh Cầm lên. mồm. Tất cả các ngươi thật ác độc. Người đã giết cậu ấy. Người có biết cậu ấy là bạn thân nhất của ta không? Nói gì? Gì thế này? Chuyện quái gì đang xảy ra vậy? Lửa của nó đổi thành màu xanh, tốc độ và sức mạnh của nó tăng vọt, thậm chí còn bẻ gãy cả dao của mình nữa. Nhưng ít nhất thì vẫn còn một con dao. Chết. Không thể nào. Ngươi khinh thường ta có phải không, Wendy? Làm thực quái nào mà mày có sức mạnh này? Trước ta có nói rồi mà. Vì là robot năng lượng nên ta càng đánh càng mạnh. Nó thật sự tệ khi ngươi làm theo bài lệnh mà không giết ta. Thật nhục nhá. Tao không thể gục ngã dưới chân một đứa quắt con như mày được. Như nó là sự thật. Ngươi chỉ là con rối phục vụ cho tướng Kreko thôi. Sự sống của ngươi chả có giá trị gì cả. Và ngươi chỉ là một con rối trung thành theo một cách ngu xuẩn. Ngươi làm mọi thứ bất chấp theo ý hắn. Kể cả ngươi có chết ở đây, hắn cũng chả quan tâm đâu. Hả? Nói đi Glorina, cô ta bỏ đi rồi. Câm mồm, không phải việc của ngươi. Không, mình phải sống. Cuộc đời mình có ý nghĩa. Con điên này, nó sẽ thật sự sẽ giết mình. Mình phải sống sót bằng mọi giá. Được rồi, theo chị, đây là triển lãm nghệ thuật riêng của chị đó. Cái thứ quỷ quái gì thế này? Xác người trên chân nha. Cái con bé này bất lịch sự. Cái đó không gọi là xác người. Hả? Kia kìa, đọc cái kia đi. Gọi sai. Tác phẩm Bay cao và xa. Gây sai luôn có ước mơ có một đôi cánh và được bay. Từ hồi trung học, cô cảm thấy ghen tị với một số bạn học có cánh và bay cao. Họ có cánh, mà sao cô không thể? Gây sai đã gặp Wendy với mong muốn biến cô trở thành một người có cánh và có thể bay. Gây sai luôn bị rời mò bởi suy nghĩ này. Cô bị nhiều bạn cùng lớp cười nhạo và trêu chọc vì ước mơ có cánh. Ngoài ra bố mẹ cô cũng ngăn cản cô khi cô đòi đi phẫu thuật khắp nơi. Thật tội nghiệp. Tác phẩm Bay cao và xa được sinh ra như một công nhận rằng ước mơ của Gây sai đã trở thành hiện thực. Nhờ bàn tay khéo léo của Wendy, em đã có một đôi cánh và bay cao. Cái gì vậy nè? Bay cao lên trần nhà hả? Được rồi, xem tiếp đi, còn nhiều lắm. Thật kinh tởm, mình phải tìm cách ra khỏi đây. Sao? Đẹp không? Đẹp. Ông Fazio,
Ồ, Messi, nhóc là người thứ hai thích tác phẩm của chị đó. Xin mình hiểu, tối nay chị đặt lẩu ăn mừng nhóc đã gia nhập Bluecore nha, nhớ đến ăn đúng giờ đó. Làm sao mày thấy được tao? Tao nhớ là tao đã tàng hình rồi cơ mà. Ngươi không bất ngờ khi vừa nãy ta biết rõ vị trí của ngươi để bắn nổ à? Thật ra là vì cái này nè. Hay đó. Máy định vị. Ta không cần thấy ngươi, ta cũng có thể biết vị trí của ngươi. Ta cũng không thích thứ này đâu. Tu chiến sĩ chết tiệt của các ngươi tự tiện đút vào ấy. Vĩnh biệt. Cậu nói đến Willy sao? Bà ta là phó lãnh đạo của Bluecore. Hả? Bà ta là một cái tâm thần, suốt ngày coi xác chết là nghệ thuật của mình, thậm chí bà cứ nghĩ đến giết chóc, xong nghĩ cách hoán đổi linh hồn vào mấy cái tác phẩm của bà ấy chứ. Ghê chết lên được, xong ngày nào cũng khoe khoang bắt người khác nhìn mấy cái đấy, tởm thật chứ. Cậu nên hạn chế tiếp xúc với bà nhất có thể, không thì nguy hiểm lắm. Nếu thật thế thì bà ta thậm chí không nhận ra đó là hủy diệt người khác. Vậy còn một lý do duy nhất. Một người họa sĩ giỏi nhưng có tư tưởng méo mó. Bà ta làm tất cả vì nghệ thuật. Một con người yêu nghệ thuật nhưng tư tưởng méo mó khiến bà ta nghĩ những thứ dã man mà bà ta cho là nghệ thuật, thay vì nghệ thuật theo cách nghĩ của chúng ta. Nè, ăn đi cho mau lớn. Cảm ơn. Bà ta cư xử rất bình thường. Bà ta không nhận ra mình là một kẻ tâm thần bệnh hoạn. Giết người là thú vui. Bà ta không biết đó là một hành động ghê tởm thay vì nghĩ đó là một nghệ thuật. Bà ta sẽ trở thành một họa sĩ giỏi nếu có tư tưởng trong sáng hơn. Mình thật là một kẻ đầy tội lỗi. Mình nhận thức rõ ràng về tội ác nhưng vẫn tiếp tục nó. Tất cả chỉ vì ham muốn chết chóc và sự ích kỷ của bản thân.